đi ra nào. Đây. Tiếp mở. Núm bơm xăng sơ cua với dây ga sơ cua em cho anh thêm. Dây ga cũ zin của nó. Máy nó quanh con này. Chỗ này có 2 con ốc này. Anh phát có 10 ngày anh tháo ra anh bơm cái mỡ bò vào thì nó sẽ không ai bị hỏng cái đầu bò này. 10 ngày anh bơm một lần, bơm vào đây một xi lanh, bơm vào đây một xi lanh là được. Còn máy nổ thì bơm xăng ở dưới đáy này, bơm xăng ở đây đầy, anh gạt cái này xuống, anh giật nổ lên, anh gạt lên.